Mình xin chào các bạn nha. Mình tên là Nguyễn Thanh Bình. Thì hôm nay mình sẽ review cho các bạn cái bàn phím LK67. Bàn phím cái này mình đặt ở bên Trung Quốc, nhưng mình đặt qua Banggood các bạn. Giá là 1 triệu 6 mấy, 1 triệu 7 mấy, nhưng mà lúc đó mình đặt ở thời điểm Tết thì nó còn khoảng 63, do là được hưởng chế độ khuyến mãi. Thì trong cái bàn phím này thì mình sẽ review bàn phím này sau 6 tháng sử dụng với các cái số series đầy đủ các bạn. Hộp nó thì đặt ở bên Trung Quốc về thì nó gói rất là kỹ. Bên trong hộp thì cũng như những cái sản phẩm khác không có khác nhiều, y chang các bạn. Y chang, nó không khác nhiều các bạn. Đó, còn cái sản phẩm nó cũng như mọi sản phẩm khác của Trung Quốc. Đa số bàn phím cơ thì cũng có của Mỹ, của Pháp đồ này nọ, nhưng mà nó ít về Việt Nam mình lắm. Rec rồi thường thì mấy cây này thì mình ít sử dụng lắm. Mấy cây lấy switch sử dụng, tại vì mấy cây lấy switch của nó không ưng ý. Thì cái con này mình độ gì vô trong đó thì mình độ switch Starfish. Các bạn mua switch này, các bạn mua đừng có để gõ, nặng lắm, để chơi game á, chứ đừng gõ nha. Trong này mình có dùng thêm một cái switch brown. Mình dùng loại hộp không bạn, tại vì nhà mình bụi thì các bạn nên dùng thêm một cái switch brown ở cái đoạn giữa các bạn. Đoạn giữa thì mình dùng switch brown mình đánh không à. Ở cái đoạn mà nằm ở giữa thì mình dùng switch brown để nó mềm. Các bạn thấy không, nó mềm. Các bạn đừng có lo cái các bạn hay lo lắng cái nó bị switch ngược, switch xuôi đúng không? Các bạn hay lo lắng. Thì cái con LK này là 67 này á, thì cái bản mình mua lại là switch xuôi nên mình không lo lắng. Nhưng mà thật qua xuôi với ngược các bạn đừng có lo nhiều lắm. Thì vì biết sao sau này á, cái chân con này á, nếu mà các bạn mua đúng của switch Arco thì nó dài hơn nhiều lắm, nó không có sợi chạm đâu. Các bạn mua không phải của switch Arco thì các bạn mới sợi chạm nè. Các bạn sợi chạm thì để sợi chạm thì các bạn mình có nhiều bộ lắm, tại vì mình rảnh dùng. Ví dụ mình dùng một con này, đây là bộ switch game nha các bạn ha. Đây là bộ switch game. Các bạn nhìn, đây là bộ switch game. Các bạn nếu mà mới chơi lần đầu á, hãy chơi lần sau cũng vậy. Có tiền chúng ta gom chúng ta mua một lần, đừng mua lắt nhát. Như thế nào là mua lắt nhát? Mua lắt nhát có nghĩa là chúng ta mua cái dở thôi, nhưng mua cái xịn đó, cái mình chán mình bỏ đó, cái sau này mình thanh lý giá rẻ để các bạn gắn vô nè. Thì các bạn không có sợ cấn đâu. Các bạn không sợ cấn đâu, các bạn đừng lo cắn, nó không cấn đâu. Các bạn lấy tờ tiền các bạn nhét vô rồi các bạn kéo thử, nó không cấn đâu mình cho ngược xuôi gì tùy các bạn. Các bạn muốn ngược không muốn xuôi gì cũng được, còn ngược xuôi các bạn lên mạng coi giùm mình. Đây các bạn nhìn cái độ xéo này, giác xéo của nó xéo nhiều nhất thì cái này nó cũng xéo nhiều nhất nè. Các bạn nhìn thấy là nó xéo nhiều nhất nè, còn cái này nó xéo ít nè. Thì mình gắn vô xuôi thôi, còn mình gắn ngược lại switch ngược. Nhưng các bạn để ý dùm các cái đời sau này nó không có bị đâu, tại vì người ta tính hết rồi các bạn. Đời đầu bị nhưng mà đời sau không bị, những đời sau thì không có bị đâu, đừng có lo. Còn đời đầu thì đúng là bị đó,
là mình phải coi mình mua switch nào thì đỡ lo lắng, còn không thì cứ mua bản xuôi, đừng mua ngược. Ngược có cái hay của ngược và xuôi có cái hay của xuôi. Ngược thì nó đèn tùy người, mà mình thấy ngược thì đèn nó đẹp hơn, xuôi thì đèn nó không có đẹp bằng. Đây là một cái khắp của Squid Game. Thì những cái con màu này nè, những cái con màu này mình đưa vào cái chỗ nút tab rồi các bạn. Các bạn nghe người ta giới thiệu rồi này nọ trên mạng, người ta làm cho trong tiếng rồi này nọ, thì chỉ cần đơn giản một điều thôi là các bạn lồng tiếng vô, dễ mà. Nhưng mà cái này các bạn để ý giùm mình cái chỗ này nè, đó là những cái con như thế này nè, nó không có bị bụi chân. Sau này nó không bụi chân, các bạn đỡ phải độ chế, các bạn đỡ phải thêm dầu vô cho nó. Những cái cây bơm mỡ, bơm dầu nè. Nếu các bạn thích thì các bạn mua, mà không thích thì có mua những cây này làm gì hết. Các bạn lấy dầu máy may á, các bạn lấy dầu máy may á, lấy cái dầu máy may các bạn bỏ vô đây, hoặc cái dầu máy may á các bạn trộn chung với lại cái dầu máy khoan á, với cái mỡ máy khoan cộng với cái dầu máy may, thì các bạn sẽ ra được một cái bấm rất là đã. Là mình làm là các bạn thấy nó bóng nè. Thì các bạn thích các bạn dùng những cái ống này cũng được. Ống này thì 50.000 một ống, mua trên Shopee. Còn Badgood thì các bạn mua cũng 30.000, 40.000 ống, mà đợi tới gần tháng nó mới về tới. Còn không thì các bạn đừng làm vậy. Mình hay sử dụng cách lại với các bạn biết gì không, mình lấy cái dầu máy may mình pha trộn với lại cái dầu với lại cái mỡ máy khoan, các bạn sẽ có một cái dầu nó ướt nhưng mà nó dính, nó làm cho bạn đánh không có bị sượng, bấm xuống nhẹ nhẹ vậy nè, cái thành của cái switch tất cả vô nó không có bị sượng như các bạn đó, thì các bạn có thể độ chế như vậy. Còn làm biến thì chỉ trực tiếp vô đây rồi xong rồi lau sạch. Còn nếu không thì các bạn chịu khó mua cái này nè, các bạn gắn vô. Mình không có bán nên mình cũng chẳng quảng cáo cho hãng nào, chẳng để đường link cho các bạn đâu. Các bạn để vô, các bạn đè xuống, nhìn thằng nào hai chân, ví dụ như thằng này nó hai chân nè, thì các bạn đè bên hai chân nè. Các bạn đè xuống là nó nở ra, nó bùng ra. Các bạn coi nha, hai chân thì chúng ta sẽ bỏ bên hai chân, hai chân nè các bạn, hai chân nè. Thằng nào bốn chân thì chúng ta sẽ bỏ bên cánh bốn chân. Rồi chúng ta ấn cái con này xuống, đó, rồi chúng ta lấy ra thôi nha. Lấy con cho các bạn xem nè. Rồi sau đó các bạn lấy mỡ hoặc lấy dầu chích vô. Nếu cần thì lấy dầu ăn cũng được, nhưng mà lấy dầu ăn thì các bạn có chừng kiến. Lấy dầu ăn mình thấy có một số bạn lấy dầu ăn cũng được, mà lấy dầu ăn thì cẩn thận có chừng kiến. Kiến nó vô thì nó lại hư của mình nữa. Lấy dầu ăn thì các bạn phải pha nha, pha với mỡ bò, trong mỡ bò mà mỡ bò công nghiệp nó có cái chất chống kiến, pha vô đó mình chế đỡ tốn tiền nha các bạn. Đó là mình nói về những cái switch mà mình đã độ vào con LK67 này. Các bạn hỏi xài LK67 ngon không, thì mình nói luôn, xài LK67 thì ngon lắm bạn. Nói chung là công việc ok, di chuyển tiện, nhưng mà có một điều là nó nhỏ quá. Lúc mà chơi game á thì mình hay dùng những bàn phím này nè, đó mình dùng những con này. Đây, chơi game thì mình hay dùng mấy con là MK870, nó đủ phím hơn. Còn LK67 thì mình nói chung là để đi làm, chơi game cũng có nhưng mà ít lắm, đi làm là nhiều. Các bạn đây, dây của nó đây. Túi này thì chỉ mua có 30.000, 50.000, 80.000, tùy loại tùy size.
Rồi các bạn mua túi này thì cũng được, nhưng mà bỏ cặp hơi bị cấn, nó mềm á, cấn sợ hư bàn phím. Nếu có điều kiện thì mua hộp luôn. Đây thì con bàn phím này của mình nó không có chân ha các bạn ha, nó không có chân, nhưng mà cái độ chéo của nó thì rất là ok, để là nó ok. Ví dụ như đó, mình đến tôi đi học ha, đó, và tôi đi học tại Đại học Công nghiệp. Thì ở đây nó có một cái Type-C, thích nhất là Type-C. Và vì sau này iPhone quy định của quốc tế luôn, sau này là sẽ phải dùng Type-C, không cho dùng cái dây cũ nữa. Sau 2 năm nữa thì iPhone phải dùng Type-C chuẩn châu Âu. Thì cái này có Type-C, cái này các bạn nhìn có Bluetooth, có USB, có Wi-Fi, wireless á. Thì mình để tại vì mình hay chơi game nên mình dùng cái bản này là bản game. Âm thanh cũng rất tốt, giòn. Rồi thì bây giờ để mình mở lên cho các bạn xem ha, mở lên cho các bạn. Các bạn nên mua những cái này là khi các bạn vô dầu á, nên mua những cái này nó không có bị bụi. Còn cái này các bạn cũng nên mua thêm. Cái này lấy switch lên của cái loại mà kèm theo kia chán lắm, mà kèm theo bàn phím chán lắm nha các bạn ha. Các bạn mua cái cây này có 10.000 cây, không có nhiều tiền đâu. Trong này mình cũng còn mấy cái thanh cân đây, còn mấy thanh cân chưa dùng. Đó các bạn, chưa dùng. Tại vì bàn phím này về là không có cần cân lại nha các bạn, nó chuẩn luôn rồi, không cần cân lại. Rồi cái dây nó về á, thì không có cái cục chống nhiễu luôn nha, mua cục chống nhiễu này trên mạng rồi gắn vô. Đó, rồi các bạn thấy đèn cũng đẹp đó không? Đó, các bạn thấy không? Rồi bây giờ mình sẽ nhổ lên cho các bạn xem ha. Đó, mình dùng ở các con này nè, ở các chỗ vị trí này nè, mình hay dùng nhất là Starfish của Arco. Thứ nhất là nó nặng lắm các bạn, lò xo 2 đầu nó nặng lắm, nặng dữ luôn á. Cái thanh cân bằng nó tốt lắm các bạn. Rồi thanh cân bằng của thằng này, bàn phím này rất là tốt, theo bàn phím thôi là rất là tốt nha các bạn, không có cần phải độ trễ gì đâu. Trong đó nó vô dầu mở sẵn nè, NK67 mình mua của Trung Quốc về là nó đã vô dầu mở sẵn nè các bạn không? Mình thử cho các bạn một phím G đi, cái mép đi. Đó, đây màu nâu nè. Thì các bạn thấy là tại sao không? Tại vì mình cần cái độ mềm để mình đánh văn bản. Thì các bạn biết mình giảng dạy á, cần cái độ mềm để đánh văn bản. Còn những cái nút này nè, các bạn biết nó chắc dữ lắm, cái độ rơ nó gần như là không có, độ rơ gần như là không có luôn á. Rồi độ rơ gần như là không có nhẹ lắm. Cái này mình xài rất là nhiều loại bàn phím, rất là nhiều loại cái switch. Mình nói với bạn luôn thì
Những bạn khác ta buôn bán là mình không nói nha, là buôn bán, mình chẳng buôn bán đâu, là mình giáo dục nên mình không có buôn bán. Các bạn nhìn thấy những cái con này, mình thích nhất là những cái con mà dạng mà nó nhẹ và nó nhẹ, nhưng mà nó phải có khất. Thì mấy cái con màu trắng nó nổ tách mình không có thích. Đỏ thì nó hơi im quá. Mình thì mình thích màu nâu, những cái bản màu nâu xài nó thích hơn. Còn đa số bạn nha, gần như là chỉ có dàn phím trên này nè, dàn nguyên dàn trên này mình sẽ làm toàn bộ là màu xanh, ít thiên đó, mình làm toàn bộ màu xanh. Mình cần cái độ nặng của phím các bạn, những cái phím trên này mình cần độ nặng của phím. Bàn phím thì gõ rất là ngon. Mình về mình kiểm tra phôm đáy đồ này nọ thì các bạn không cần độ chế gì đâu, các bạn không có cần độ chế phôm làm gì đâu, nó phôm đổ keo hay là đổ silicon gì đâu. Tại vì khi mà mình đem bàn phím về thì các bạn dặn mấy con ốc trên ra rồi các bạn gỡ ra thôi. Thì chắc dữ lắm các bạn. Nhà máy người ta làm người ta cũng tính rồi các bạn, nên mình nghĩ là các bạn không cần độ chế gì thêm đâu. Thì nếu mà thích thì chúng ta đổ silicon thôi. Còn mình thì không cần, nó nặng dữ lắm, nặng thật nặng chịch đấy bạn. Thì tất nhiên là không phải nặng như cái bàn phím 5-7 triệu rồi, nhưng mà nó bằng nhựa mà nó nặng như vậy thì cũng khiếp đảm lắm nha các bạn nha. Switch thì cái dàn cây cáp thì mình mua cũng hết, dàn cây cáp mình mua cũng 600 mấy 700 gì đó, mua lúc Tết. Cái này thì thêm cái bàn phím này thì thêm khoảng 1,6 triệu mấy, tiền ship rồi này nọ luôn gần 1,7 triệu. Rồi đây là cái phím volume vô cực nha các bạn, dặn bên nào cũng vô cực cả. Để chơi game chúng ta có cái phím này, hoặc là làm âm thanh chúng ta có phím này tiện lắm, nó có chức năng nhấn luôn nha các bạn nha. Đó, ở xung quanh đây nó có đèn đó. Rồi nhấn luôn. Nào, mình không có độ chế vậy. Mình cũng chẳng lọc âm làm gì đâu nha các bạn. Các bạn đừng hỏi mình. Thì mua loại cây cáp, cây này có 10.000 15.000 trên Shopee. Các bạn mua xong các bạn sử dụng cho nó ngon. Còn cái của hãng này làm chán lắm, mình không biết tại sao mà mình xài nó cũng được. Nói xài thì tất nhiên người ta xài được, mình xài được mà nó không có đã. Mỗi lần nhổ keycap nhổ đau tay lắm, nó nhổ switch là nhổ đau tay, keycap cũng vậy. Bung ra đâu có tới rồi, đó phải ngồi nén ra. Độ dài nó cũng không bằng nữa mà, độ xịn cũng không bằng. Ngắn hơn nhiều. Tới lúc mà lấy này thì cái này với này đâu có dài bằng, lực đòn bẩy đâu có bằng đâu mà làm cho nó ngon. Thì các bạn lấy cẩn thận, không lấy cẩn thận các bạn bóp vô, các bạn lấy không cẩn thận là nó gãy. Bạn bóp vô cái chỗ này, bạn lấy lên mà nó không cẩn thận là nó gãy của người ta nha. Đó, các bạn bóp vô đây nè. Các bạn lấy, chúng ta bóp vô, chúng ta không cẩn thận là nó sẽ gãy cái chỗ này nè các bạn, nó gãy ngay chỗ này luôn nè. Nên các bạn bóp thật chặt vô, bóp chặt vừa tay nha, thấy là ok. Bóp nó có cái đây nè các bạn, bóp mà các bạn thấy nó nhúng vô cái tay mình, nó nhúng vô được cái là nó nắm kéo thẳng lên, không nó sẽ bị gãy chỗ đó đó.
Đó thì cái bàn phím này thì mình nói vậy, cái chân mèo mình mua thêm. Lúc đầu tính bằng nhôm bằng sắt, nhưng mà sau đó mình thấy cũng thôi, mua chân mèo cũng hay. Thì cái bàn phím này nói chung là mình đánh rất là ổn các bạn. Cái phím không bị hư, cái switch ngay chỗ cái chân cắm switch thì rất là ok, chuẩn lắm, không đến nổi. Các cái đèn ABC đây nè các bạn ha. Mình thì bắt sóng cũng rất là tốt, các bạn đừng lo. Mình không phải xài dây cũng được, các bạn muốn xài dây cũng được, mà các bạn không xài dây thì các bạn xài thì các bạn xài kia cũng được. Các bạn không xài dây này mua vô thì các bạn đo 10 cm ha, mua cái cục chống nhiễu đo 10 cm cho bạn gắn vô test rồi, ngon lắm. Không có test bằng tay nói miệng được đâu các bạn, đem vô hệ thống có hệ thống đo test nha. Đem đến trường có hệ thống đo chúng ta test đó, cắm sạc vô như thế này, hoặc là không sạc thì chúng ta nếu chúng ta bật chức năng mà có dây chúng ta để giữa thì lúc này tự động nó sạc. Còn nếu chúng ta bật Bluetooth thì nó sẽ không sạc nữa, nó chỉ sạc thôi, nó không dùng dây nữa. Còn không thì nó sẽ dùng dây. Ở giữa là dùng dây nha các bạn, ở giữa là dùng dây nè. Còn ví dụ tắt dây đi thì nó sẽ chức năng wifi nè, chỗ này nó sẽ làm nhiệm vụ sạc. Cái nó không có cái chân nên nó cũng dở. Có những lúc mà mình cần cái độ bật lên như thế này nó không có. Tất nhiên là nó cũng có cái ngon của nó đó, nhưng mà nó cũng chưa đạt đến cái mức quá chuẩn. Thì cái dàn này switch, các bạn sao hỏi là giá switch nhiêu không? Mình mua nguyên một hộp switch nha, nguyên một hộp switch này là 250.000 nguyên hộp thôi nha các bạn. Nguyên hộp switch này, switch xanh nha, mấy con nâu là tại vì mình độ vô mình lấy bớt ra. Thì còn con này thì chừng khoảng 3-4 ngàn con, 5.000 con gì đó. Mua đồ cũ cũng có nữa, lên hội nhóm các bạn mua đồ cũ khoảng 3.000 con, mua mới chắc khoảng 7-8 ngàn con. Tất nhiên cũng phải cho người ta lời nha các bạn. Mình đang nói là giá mua bán mình mua, chứ còn các bạn mà muốn bán giá gốc phải hỏi người ta, chứ người ta mua một lần 100.000 200.000 con người ta mới bán có lời, với người ta không có lẻ. Còn các cái quay thì các bạn lên mạng các bạn mua, mình thấy mấy bạn bán cũng uy tín đó. Mình thì mình đặt ở Banggood về là nhiều. Banggood, Shopee cũng có mua. Shopee mình nhớ mình mua cái bàn phím bàn phím này cũng Shopee nè, bàn phím này cũng Shopee nè. Bàn phím này mình xài nhiều hơn bàn phím này. Bàn phím này đi làm mình xài, mà phím này ở nhà mình xài nhiều hơn, chơi game rồi xài nhiều hơn. Âm thanh nó thanh hơn, nó thốc hơn, nó như có chữ thốc rồi mà. Thì các bạn mua LK67 cũng được, bàn phím này cũng ngon lắm, để mang vác nhẹ tiện, chơi game nhẹ tiện, có nút xoay âm thanh vô cực. Đổi màu các bạn thấy nó đổi màu sang màu xanh lá, hồi nãy màu xanh dương về xanh lá nè. Âm thanh thì mình nói rồi, mình thích nhẹ nhàng nha các bạn, mình không thích chết. Bạn đưa màu trắng vô, đưa vô switch màu trắng vô thì nó làm chết. Mình thì mình đang tính thay cái bộ này, bộ matcha, làm biến thay matcha cũng đẹp. Nhiều bạn nói thay bộ matcha đi, nhưng mà mình nói luôn cái này
Tại sao mình nói các bạn ngay hồi đầu là có mua thì lựa cho kỹ mua một lần các bạn, đừng có mua lắt nhắt. Các bạn nhìn cái độ hoàn thiện á, cái độ hoàn thiện nhìn đó, thì hàng xịn cái độ hoàn thiện nó tốt lắm bạn. Hàng mà không xịn á, cái độ hoàn thiện đó các bạn nhìn chán lắm, nó dư rất là nhiều các bạn, nó dư, nhựa dư nó nhiều dữ lắm, bạn sẽ rất là chán nha. Các bạn xài thời gian chán. Hay là các bạn mà sử dụng những cái con này nè, con cherry á, thì chơi game sướng lắm, gõ chơi game sướng lắm, gõ văn bản cũng sướng. Còn cái con đời sau này á, các bạn không phải lo luôn. Những cái con không phải của cherry á, không phải kiểu cherry á, các bạn biết không, đưa vào XDA, những con XDA đưa vào là cái này nó sâu dữ lắm, không bao giờ các bạn sợ cấn luôn. Mua mấy con XDA là tuyệt đối không có lo ví dụ mà cấn phím các bạn ha. Các bạn mua XDA các bạn không lo cấn phím đâu, cao quá trời, bự nữa, bề ngang nó bự, bề ngang nó, cái vòng trong này nó bự nữa, nó không có sợ chạm. Còn con những cái con mà cherry thì mình lo, đúng là cherry thì đúng là lo lắng thiệt. Cherry thì hơi lo, mà nếu mua những cái con switch mới thì không lo đâu, chân nó dài đó. Thì mình nói luôn các bạn, phím MK67 nha, nên mua loại có chân như này nè bạn. Nhà bạn mà hay bị bụi á, mua loại có chân này nó vững lắm, nó vững hơn cái thằng không chân. Thì tất nhiên các bạn thấy là nhựa nó nhiều hơn, cái dàn này nhựa nhiều hơn, mà lắc qua lắc lại thì nó sẽ cái cáp với switch đó, nó không có lỏng lẻo. Mình thì mình hay chơi hộp vuông, loại hộp, loại boss, đỡ phải lào bụi tháo ra vệ sinh, lâu mới vệ sinh lần. Tết thì nghỉ ngơi chứ hơi đâu mà lại lo cực khổ các bạn. Đây là cái bàn phím LK67, cho bạn coi luôn. Gamma K LK67, pin xài em trâu đó bạn, pin xài thấy xài 4-5 tiếng sẽ xài bình thường. Tất nhiên không phải chơi game nha bạn, để gõ văn bản, mình đi làm mà để gõ văn bản. Tại này mình thích cái game này thì mình để vậy. Còn bàn phím chơi game thì ở đây game. Nếu các bạn thích thì mình sẽ review bàn phím này, bao nặng luôn, trong veo, bao nặng bao xịn luôn, MK67. Thì nhiều bạn thích lót phông đáy, nhưng mình không thích lót phông đáy để cho đèn nó chiếu ra cho nó đẹp. Là cả MK870 có chân thích này nè, cái game nó tiện. Pin ở đây, con này thì mình chưa có mod miết gì chế cháo gì hết, có sao xài vậy, rất là tốt. Còn này thì mình cũng đi các cái phím y chang, không khác gì hết. Mình đã nói rồi, mình thích màu nâu, mình thích các cái màu nâu, những cái switch switch màu nâu đó, các bạn thấy không? Mình thích switch màu nâu. Còn gì về bàn phím này nè. Tới đây mình xin kết thúc cái phần review bàn phím LK67. Các bạn còn gọi là Gamma K 67. Thì bàn phím này mình đánh giá là 9 điểm trên 10 điểm về cái độ hoàn thiện cũng như là cái chất lượng, cái cầm chắc tay, đầm tay bạn ha. Cầm chắc tay, đầm tay, khi bạn dặn mạnh lắm nó mới két chứ còn không là bình thường. Xin chân thành cảm ơn, chúc tất cả các bạn thành công. Xin chào.